co lại nè. Ôi đời thôn đồ ôi chạy lúc ban đọc ram lên coi chứ chạy không mà đó. Chạy luôn chứ. Nhân cho má bán ơi. Đây xô đây con. Hai sắp bông lại luôn. Bắt nuôi chạy tập 200 cái dung luộc ban này. Đâu không anh em. Vô đây rồi chú ơi. Đi đây. Rồi. Sọc lon tay. Bay lên. Còn bay. Đây có lên nè. Bỏ vô, thế là tôi sang rồi.
Gấp thay vào hành cho tay nhân không? Không chết cắm chân. Anh ấy nghiệt cô thôi bọn ạ. Ông ngang hao cho bé.
giờ cũng phải mà coi máy ra. Wow.